Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 2 ngày 5 tháng 8 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 2. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8, 0, 2. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3239, 5996, 0877. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 3676. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 15673, 67353, 24988, 13899, 42120, 42415, 72338. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 75026, 26178. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 07300. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 94214. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 764772. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 764772.